150 nha các bạn nha. 150. Rồi, tôi sẽ khui thùng luôn xem cho nó cái máy nó như thế nào. Máy này thì chúng ta có 4 loại. BW4 là nó khoan được 100ml, BW6 khoan 150ml, BW10 khoan được 250 và BW14 là khoan 350 nha các bạn nha. Dành những công trình lớn. Rồi tôi sẽ khui thùng cho các bạn xem luôn. Đây, đầu tiên là chúng ta sẽ bắt gặp được một phụ kiện của nó, bao gồm một tay quay, một cờ lê, khóa lục giác và hai cái thanh định vị của máy nha các bạn nha. Rồi tiếp tục là sách hướng dẫn sử dụng của máy khoan các loại bê tông. Đây là của KSD PW4, PW6, PW10 và PW14 các bạn nha. Đây là thông tin của nhà máy Công Sung tại Hàn Quốc. Các bạn có muốn đi tham quan nhà máy thì chúng tôi sẽ các bạn liên hệ với bên Hàn Quốc các bạn nha. Tại nhà nhập khẩu thì chúng tôi sẽ cho các bạn đi. Rồi. Rồi, các bạn nhìn thấy máy PW6 đầu tiên là các bạn sẽ thấy được một cái cây thước bằng nhôm các bạn nha, và cái trục bằng nhôm luôn. Và tránh trường hợp như máy Trung Quốc thì nó sử dụng bằng sắt, nó rất là dễ bị sét các bạn ạ. Cây bằng nhôm này thì chất lượng cực kỳ cao vì là nhôm hợp kim như các bạn, chứ không phải là nhôm kia. Các bạn nói nhôm thì nó rất là dễ bị cong hay gì đó, nhưng mà nhôm hợp kim thì nó rất là khá là cứng. Rồi đi xuống bên dưới nó là tem KSD PW6. Cục điện áp của nó là cũng có 220V, nhưng mà cường độ dòng điện nó chỉ có 7.8A thôi các bạn. Công Sung, chứng chỉ của Công Sung tại Hàn Quốc dành cho máy khoan loại bê tông. Dòng điện của nó 50-60Hz, nó là 2400W nha các bạn, 2400W. Vòng tua của nó 820 vòng. Máy này chỉ có một cấp độ nha, vòng tua nha các bạn nha. Tại vì nó khoan 150 thì nó chỉ để một vòng tua thôi. Khi nào mà nó khoan lớn thì nó mới để hai cấp độ nha các bạn nha. Rồi trên này đây là cái định tâm các bạn nha. Đây là nút on và off. Rồi tôi sẽ xoay xung quanh cho các bạn coi. Đây các bạn lưu ý, nếu bạn nào biết tiếng Hàn thì đọc cái này cảnh báo thôi, nhưng mà cái máy này cũng chẳng có gì, đây rất là đơn giản các bạn. Rồi đây là Công Sung KSU nha các bạn. Rồi đây là cái khoan các bạn nha. Rồi tôi vừa mới hướng dẫn xong cho các bạn về một dòng máy KSD PW6 của Hàn Quốc. Các bạn có yêu thích kênh của tôi, các bạn có thể nhấn subscribe để hỗ trợ tôi làm một số hàng mới. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.